Ô, tài sắc hả? Chúng ta đi thôi. Chúng ta đi thôi. Sugoshi. Vâng. Đầu cô đang quay tròn phải không? Vâng. Đã làm chắc giả cả ngày. Nhưng mong đợi Sugoshi là trụ cột của CBS. Cô ấy là một cây bút về vấn đề xã hội. Cô ấy là niềm tự hào của chúng tôi. Cô ấy luôn gây sốc cho mọi người. Cô ấy đã làm một điều kỳ diệu. Em thật xin lỗi để mọi người phải lo lắng. Xin lỗi gì chứ, cô đã làm tốt lắm. Chúng ta đi thôi chứ. Vâng. Sau tất cả, anh tưởng anh đã bị bỏ quên. Em là anh bực mình đây. Em xin lỗi đội trưởng. Được lắm. Và nếu như em biến mất thêm một lần nữa, tôi sẽ xem như em đã biến mất thật sự. Đội trưởng. Gì chứ? Dạ không, không có gì. Ngày 28 tháng 4 năm 2005. 5 con số chỉ cho biết những ngày, bóng dáng của những quan chức đầu tư quỹ. Nếu ông kiểm tra những tư liệu thế này, đây không giống những tư liệu đã qua kiểm tra. Tại sao mấy đưa nó cho mình? Nhập password. Nhập password. Vâng. Đã nhờ rất nhiều anh. Tất nhiên ạ. Vâng, cảm ơn. Hôm qua, hôm nay là ngày của tin tức CBS. Chúng ta đã làm việc thật vất vả. Và việc là nhờ Wuji. Từ giờ trở đi CBS hay báo bằng truyền thông và mọi người sẽ chỉ trông chờ CBS, đúng không ạ? Tuy nhiên nó là việc lớn. Nó cũng đã làm kinh hoàng mọi người, phải không đội trưởng? Vì anh quá kinh hoàng hay là anh hãy lẩn trốn đi? Tôi hiểu rồi. Bộ phận chính trị từ khi họ có những vết nhơ ở đây và ở đó, có thể họ bị sợ hãi thế này. Đó là gì hả? Khi là chúng ta giải quyết nó. Tại sao? Thật hả? Giám đốc, chúng ta nên có sự lựa chọn lại người chủ cho In-Depth Report. Anh đã nói cái gì thế hả? Nói là thế này. Vậy có người nào đó, người đã lẫn trốn bên trong. Hãy để ông ta nói lên những điều bên trong đó. Thậm chí cô ấy còn thông tin trực tiếp. Cô ấy không thể làm nó trong một thời gian nhất định. Điều đó đúng. Sugoshi đã không thể hoàn thành phần cuối cùng cho In-Depth Report. Việc thông tin của đại diện Seoul là một vấn đề dường như mang tính riêng biệt.
Như là vấn đề trong báo cáo của Index Report. Đất nước sẽ bị đảo lộn từ trong ra ngoài bởi vì cái đòn của Putin. Truyền hình TA đang có tư liệu này. Chuyện gì xảy ra với chuyện này? Mà dù chúng ta sẽ chia sẻ tư liệu. Khi chúng ta trao nó, chắc chắn rằng hình ảnh của Sogozin sẽ theo nó. Các cậu hiểu tôi đang nói gì phải không? Ý anh nói chúng ta phải báo họ biết rằng đây là thông tin của CBS. Tại sao chúng ta phải trao tay những thứ này? Chúng ta phải chắc chắn rằng nó là điều hiển nhiên. Chúc mừng. Chúc mừng nhá, làm tốt lắm. Này, ai đã chuẩn bị tất cả những thứ này vậy? Em đó. Vì chị đã có công lớn. Thật cảm ơn mọi người. Này Sogozin, em thật sự đã chịu nổi đấy. Vì chuyện này mà bọn anh thấy thật sống hổn. Em thật sự ngưỡng mộ chị đấy Putin. Không biết đến khi nào em mới có thể làm được như thế. Khi em nhìn thấy em đã thật sự ngạc nhiên. Còn một khoảng cách quá xa. Được rồi, chúng ta nên ra ngoài quậy một bữa. Chúng ta hãy quậy hết cả ngày. Chúng ta hãy làm nhanh đi. Hôm nay thậm chí chúng ta không có mục gì. Nhưng tôi không thấy Millionaire. Vì Index Report đã bị hủy. Có lẽ cô ấy không vui. Chị, hôm qua em nghe nói chị đã không được quay. Vâng, nhờ cô đó mà nó đã bị hủy. Em xin lỗi. Không, đừng nói xin lỗi với tôi bằng vẻ mặt sau khi làm một chuyện lớn như thế. Nó làm tôi giống như là người không biết điều. Thật sự em đã mong ước được làm điều này rất nhiều. Đó là lý do tại sao em đã cố gắng tìm gặp đại diện Joe. Đó là lý do tại sao em gặp ông ta. Nhưng em không nghĩ em là người. Vị trí này thích hợp ở vị trí này hơn chị. Sogozin, đây là lý do tại sao tôi không thích cô. Mọi người đều biết, và thậm chí tôi biết. Đó là điều tôi thua sút cô. Vì thế cô đừng có đạo đức giả. Vâng, đội trưởng. Em đang ở đâu vậy? Em làm sao thế? Vâng. Có chuyện gì đã xảy ra? Em hơi mệt. Ăn chưa? Chưa à? Em đừng có bỏ bữa. Mà Sogozin, em đã làm hỏng chương trình Index Report. Em đã làm quá giới hạn. 마감 시간을 지키지 못했어. Vâng, em biết. Mặc dù em đã thua trong cuộc cạnh tranh với Millionaire trong thời gian này, có một thứ em phải giành lấy. Đó là 5 việc. Mặc dù Millionaire làm nó giống như việc kiểm tra, nhưng em đã làm nó như công việc thật sự. Anh muốn nhắc nhở em về điều này. Vâng. Đội trưởng, có vài thứ em muốn nói cùng anh. Cái gì đây? Đó là tài liệu mà ông Joe đưa cho em trong khi phỏng vấn ngày hôm qua.
Nó không mở được. Chỉ có hacker mới bẻ được vài loại thế này. Chứ nghĩ không thể làm được. Có ai biết gì này ngoài em không? Không ai ngoài anh cả. Nhưng tại sao mấy lại đưa nó cho em vậy? Suốt buổi phỏng vấn chúng ta không thể biết tại sao. Có cái gì ông ấy cảm thấy nguy hiểm suốt buổi phỏng vấn. Đó là lý do tại sao ông ấy đã ngừng một chút. Em là người nhận Sogojin. Vì vậy chúng ta hãy giữ kín việc này. Vâng, em hiểu. Vậy chúng ta phải làm gì? Hãy mở nó ra càng sớm càng tốt và lấy nội dung bên trong. Trong số những hacker mà tôi biết, tôi nghĩ là anh có thể bẻ khóa nó. Thật là Hình như nó nói giống như là có 10 vị trí. Trong mỗi vị trí có 26 mục và 10 con số. Nó nói là giảm rất nhiều ký tự, nhưng có một đã bị giống. Nó là thứ 10 trong 30. Nó không chỉ là 30 lần. Ở đây sử dụng máy tính, nó bảo chúng ta có thể thay thế 10.000 trong một giây. Nếu chúng ta chia 60 giây, 60 phút, 24 giờ và 365 ngày, chúng ta sẽ có khoảng 1872 năm. Nếu anh nhìn nó ở đây, thì chẳng có gì khác giữa người và hacker. Tôi chỉ nói là giống thế này. Nếu anh làm mẫu, nói thế là anh không tự tin. Ai nói tôi không tự tin? Tôi nói là chúng ta phải tốn thêm nhiều thời gian. Tôi biết nó là đường dẫn và rất khó khăn. Có vài thứ rất quan trọng và khẩn cấp. Vì vậy hãy cố gắng bằng mọi cách. Chuyện gì trong đó chúng tôi đã không đến đây nếu chúng tôi biết nó. Đội trưởng, chúng ta hãy đi nơi khác đi. Đừng có mất thời gian nữa. Ôi thật à. Anh sẽ trả tôi bao nhiêu để tôi bẻ nó trong 2 ngày? Đại diện Sesamin đã bị ép tự vẫn. Này, cậu vẫn chưa làm xong mà. Cậu đã không thể hiện tốt trong báo cáo sáng nay. Cậu định cư xử như thế hoài sao? Có gì không chị? Cậu đủ bao nhiêu mà thân hình đã thế này hả? Ôi cái đầu của tôi. Chuyện gì đã xảy ra hôm qua thế? Gì cơ? Chúng ta tưởng là sẽ tổ chức ăn tối, chị thậm chí không thèm trả lời điện thoại. Hôm qua có vài chuyện quan trọng. Tuy nhiên cậu đã hứa nên tôi không trả lời cậu. Đồ nói dối. Giờ đã đi đến một nơi lãng mạn của đội trưởng phải không? Gì cơ? Cái đó thì... Này, không phải thế đâu. Có thật không? Hãy nhìn thẳng vào mắt tôi mà trả lời. Còn không biết được đâu. Này, chuyện xảy ra với cậu vậy? Vâng, đội trưởng. Em đã nghe chuyện gì chưa? Chuyện gì ạ? Về đại diện Sô. Họ nói ông ấy bị ép tự tử. Gì cơ? Tại sao? Sao lại thế chứ? Tại sao đại diện Sô lại... Anh cũng không biết cụ thể. Nhưng họ nói rằng ông ấy đã được chuyển đi cấp cứu. Vì ông ấy bị sự quản thúc của National Intelligence Service. Hình như ông ấy đang ở bệnh viện của cảnh sát. Tốt nhất là em gọi vào bệnh viện để xem tình trạng ông ấy hiện giờ như thế nào. Sogojin.
Chị, có chuyện gì thế? Sokushi, Sokushi. Chị,